cũng như là tất cả các quý vị quan khách từ khắp nơi đến đây để dự tiệc cưới này. Cũng như là xin chúc cho tất cả chúng ta một buổi tối thật vui, thật hạnh phúc. Nhưng mà cái đó chụp hình thì được. Đúng rồi. Chúng ta sẽ tiến hành các cưới. Và đây sẽ là giây phút quan trọng cả cuộc đời. Áo sớm. Giây phút ấn tượng không bao giờ quên với cô dâu Kim Loan và chú rể Hồng Tơ, cũng như tất cả quý vị quan khách, bạn bè, đồng nghiệp và gia đình. Dạ. Dạ. Nó làm cái chỗ xong ngoài nó là kem cắt thôi. Thời kỳ đám cưới nhảy quá. Ba không cần luôn, nhưng mà chỉ có một cái ở trên là thiệt thôi. Không có cái đám cưới nào mà để bánh thịt. Ở dưới bàn làm cho cái ống từng như là bánh giả mà. Chú rể và con cái bánh thịt còn nhiều hơn là lễ rót rượu. Thảo nhìn ngầu Thảo. Trời đất ơi, có rượu quá trời sao. Dạ chứ, giống đi Hàn Quân. Mà gót, người ta gót có 2 chai, ổng gót tới 5 chai rồi. Nhiều ly quá mà. Rồi, đội ngũ gót rượu mấy lần dữ vậy? 1, 2, 3, 4, 5 lần luôn. Trời ơi, 5 thằng luôn. 2, 3, 4. Mày cũng chiêu thiệt đó nha. Phải lắc. Bởi vì mấy nghe được cái tiếng rồi. Bắn súng đó. Kênh tiếp. Đợi gương miệng nhìn sớm. Làm công chúa. Nếu mà cái tóc nó làm như vậy nó đội cái vòng hoa hay hơn, sang trọng. Bữa đó ông thầy phải có mặt làm tóc cho Thảo nha ông thầy. Nói vậy thôi chứ anh Hiếu đâu biết bới tóc được. Biết không? Con sẽ làm tóc cho những người đi dự. Làm cho những người đi dự cũng được. Làm cho mẫu hậu à. Nhưng mà con đông lắm bà con nữa, đông lắm sao. Rồi còn phải có ông Ngang nè, phải có ông Nhung nè. Chuẩn rồi. Ăn làm phụ chứ đông lắm á. Làm không kịp đâu. Bắt mấy cô này nữa. Còn làm cho mấy cô này nữa nè. Ồ, nhiều lắm. Mấy nhỏ này tự sướng nữa. Buổi sáng thôi làm lễ hả? Đưa dâu làm lễ nói về đưa dâu kìa. Thưa quý vị, đó là những hình ảnh hết sức là xúc động. Và đó cũng như là khát vọng ước mơ của biết bao nhiêu người. Một ngày nào đó chúng ta sẽ đến hình ảnh này, cắt bánh cũng như là rót rượu để mừng 100 năm hạnh phúc. Một lần nữa ta cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho Hồng Tơ và Kim Loan. Thưa quý vị, đây là một mối tình hết sức lãng mạn. Anh Hồng Tơ có kể cho tôi nghe một câu chuyện như thế này. Chuyện kể rằng vào một ngày nọ trời lất buông bay tại một quán bò Huế. Một chàng trai ngồi bên góc đường, kế bên là một tô bún bò Huế, kế bên nữa là một dĩa bánh bèo Huế, kế bên nữa là một dĩa mì Huế, và kế bên nữa là một chiếc nón lá Huế. Và
gần như Nhỏ này anh người Hồng Huế. Tơi ăn hết những món Huế đó. Liếc nhìn qua bên kia thấy một cô gái cũng đang ăn một tô bún bò Huế. Thấy anh giật mình, mắt chớp, người giật liên tục và liếc qua liếc lại, nhìn rất tình cảm. Nhìn trong vòng nửa tiếng không chớp mắt và anh Hồng Tơi từ từ bước qua nhìn cô gái và ngồi xuống. Hai người lại tiếp tục nhìn nhau và không ai nói đến lời. Cuối cùng anh Hồng Tơi dùng hết sức mình để nói một câu: tính tiền. Và khi anh phục vụ bước ra tính tiền, anh Hồng Tơi vừa nhìn cô gái và vừa e thẹn. Sau 15 phút suy nghĩ, anh lại tiếp tục dùng hết sức mình và nói với cô gái rằng: xin lỗi, anh mất bóp. Và cuối cùng cô gái cũng nói với anh ta rằng là không sao, để em trả dùm cho. Và mối tình của họ bắt đầu từ đó, bắt đầu từ tại bún bò Huế. Và đó là câu chuyện tình hết sức là vui và cũng ấn tượng. Và ngày hôm nay họ đến với nhau để cùng nhau để góp tiền xài bóp chung. Cái thú vị để có ngày hôm nay thì có lẽ rằng công của Đánh Sinh Thành rất là lớn. Và bây giờ thì chúng tôi xin trân trọng kính mời đại diện họ nhà gái, ông Lê Văn Khoa và bà Phan Thị Gái là song thân của cô dâu sẽ bước lên sân khấu. Bên nhà gái. Bên nhà gái. Dạ phải nông dân quá vậy. Đi nông dân. Nhìn lúa. Đó là bình thường nhiều. Và tiếp theo tôi xin giới thiệu đại diện họ nhà trai sẽ bước lên sân khấu. Xin giới thiệu đại diện là anh và chị của chú rể, anh Cao Văn Tài và chị Hồ Thị Linh. Cao Văn Tài. Con mẹ đi kìa. Con Hoài Linh kìa ba. Hoài Linh. Rất là ấn tượng quý vị. Chúng ta sẽ mời đại diện của hai họ phát biểu. Xin đồng kính mời đại diện họ nhà trai, ông Cao Văn Tài và chị Hồ Thị Linh. Hồ Thị Linh, Cao Văn Tài. Trước hết thì xin thay mặt cho bà xã xin cảm ơn tất cả quý vị khách đã bỏ Mắm sọp. cũng như các bạn đồng nghiệp của Nhưng mà trang điểm nhìn giống gái ghê. tới đây tham dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay của Hồng Tơi và Kim Loan, và xin tất cả quý vị khách cũng như là hai họ có một bữa tiệc thật là vui. Xin cảm ơn. Và sau đây là Cao và xin phát biểu. Kính thưa quý vị, trước khi tôi phát biểu thì tôi nói về cái lý do mà tôi có mặt trong buổi hôm nay để đại diện cho họ nhà trai, bởi vì ngày hôm nay Hồng Tơ đã chính thức làm con rể của người miền Trung, cho nên tôi là người miền Trung, không phải nói là vì là đồng hương, nhưng mà thì vì là tôi thích một người con gái Nam Bộ mà lấy một người con gái miền Trung là coi như có cái sự quá lại giáo hóa giữa hai vùng. Thật thực ra ngày hôm nay là như ông Tài đi, ông là người miền Nam đấy, là tôi là người miền Trung đấy. Và hôm nay là gửi lời kính chúc đến tất cả quý vị cũng như quan viên hai họ được nhiều sức khỏe và dự một buổi tiệc thật là ấm áp đến cô dâu và chú rể cũng như gia đình hai họ. Xin chân thành cảm ơn và dừng lời lại cho Thấy được cái chuối cực kỳ. Hử? Cái chuối đó, thấy được cái kéo. Sao rồi, nói giới thiệu chưa? Bà con cô bác người ngoài quá cho nên thưa các vị khách quý, Lấy cái quạt để ngoài sân nha, lấy giấy mà. thân hữu của gia đình và con chúng tôi, ngày hôm nay gia đình chúng tôi rất hân hoan vui mừng ghi nhận bà con cô bác các vị khách quý Anh bỏ cái quạt ra ngoài sân nhìn đi, chút đó thằng em đi cả.
bỏ ít thời giờ quý báu để chung vui và chúc phúc mừng hạnh phúc con của tôi. Thay mặt gia đình chúng tôi cũng có dân chúc quý vị và ghi rằng nói chậm để cho mình hiểu á. Cái hẹn tí là rồi quay hết rồi. Rồi. Cao như cái em hiểu vậy. Trai và Dạ gái anh mặc áo dài chúc á. cho chú rể và cô dâu sẽ vượt lên chính mình. Và tối nay về cái mà đang chắc là cắt theo giác quan chứ không có điểm chuẩn nha. Tại mình không có bắt cái lớp này lớp kia. Dạ. Cái giác do cái Mình thấy chỗ nào dày á. với lại cái chỗ nào cắt ở đây, chỗ nào cắt ở đây. Đó, tự mình canh từ để nó càng ra càng xuống dưới càng thấp ra chứ ở đây nó sẽ bị nó không có lớp xuống nhiều nó giật lên đây. Kính thưa quý vị các phi và tất cả các anh chị em đồng nghiệp có mặt trong ngày vui của Hồng Tơn hôm nay. Hôm nay Hồng Tơn rất là hạnh phúc và sung sướng, nhưng hạnh phúc Nhỏ mở rảnh là quá có cười. mặt của tất cả Tôi nó ghi á, không quản anh ghét bỏ ngại dành. xa xôi. nhỏ này em không thích Bỏ trâu những dê. thời gian quý báu đến đây để cùng chung vui với gia đình hai họ. Xin cho phép Hồng Tơn được cúi đầu ghi nhận tất cả tấm chân tình tốt đẹp mà quý vị đã dành cho Hồng Tơn. Tất nhiên trong buổi tiệc nào làm xanh đôi ra còn cả trăm bàn khó có thể quá trời tránh nghệ khỏi sĩ. phần thiếu sót và sơ suất. Rất kính mong Mũi nhá thì sao? quý vị nhiệt tình thông cảm bỏ qua cho và hoan hỷ chung vui với Hồng Tơn đến tàn tiệc. Nhỏ này mắc lá Trước kim. khi dứt lời, Hồng Tơn xin chúc quý vị luôn luôn sức khỏe dồi dào, lấy kim vui vẻ, hạnh phúc và vạn sự như ý. Cái vợ như mắt lên sao là vui quá. Vợ trẻ hơn 20 tuổi. Những trẻ mà còn đẹp nữa. Rất là hài của Hồng Tơn, ảnh là diễn viên hài mà lần đầu tiên ngày hôm nay chúng ta mới thấy ảnh diễn chính kịch rất thành công. Một lần nữa chúc mừng Hồng Tơn. Cảm ơn hai bạn. Đặc biệt cảm ơn hai nhân tài là chị Hồ Thị Linh. Cao Văn Tài. Bây giờ xin mời cô dâu chú rể sẽ rót rượu để Cắt cảm ơn cái dạng cắt này là cần phải bán nhất thiết là phải bán, tại vì bên chú nó không có bị sụn tóc. Không phải là cảm ơn anh chị như cái hai cái cây kéo mà em mua cho anh chị trước á, nó chỉ cắt bình thường thôi, nhưng mà để phân kéo hay là những cái chia cắt khác á. Không được kéo tuổi. Dạ kính thưa ba mẹ, ngày hôm nay con xin không được kéo tỉa cầm ly rượu này, con kính mời ba mẹ. Con cảm ơn ba mẹ đã tạo ra dốc dáng này, hình hài này để cho con có những giây phút mộng mơ, những đêm dài ước nguyện. Và những mộng mơ ước nguyện đó của con hôm nay trở thành sự thật. Và con cũng cảm ơn ba mẹ đã chấp nhận con là rể, là một thành viên trong gia đình. Dám rể với ba vợ gần bằng tuổi nhau. Sẽ vun đắp hạnh phúc với vợ con và sẽ nguyện sống chung thủy với vợ con đến ngày răng long đầu sói sọi. Mẹ thật sự con dám nói đầu bạc rồi thì có con rồi cũng đã có chứ rồi. Ba con tặng con kính mời ba với mẹ. Tóc con giờ cũng đã trắng. Bởi vì giờ mới cưới mà đã trắng thì đâu tính đầu bạc răng long được. Giờ đầu tới sợi rồi. Dạ, em cũng xin được cảm ơn anh chị đã thay mặt ba mẹ em, quyền huynh thế phụ, đảm nhận cái vai trò đại diện cho đại
bạn trai. Và nhất là em xin cảm ơn chị Linh. Phải nói Linh là một đứa em phải nói rất mến và có tình cảm, đặt hết tình cảm cho Hồng Tơi, cho nên Linh nói với Hồng Tơi là thôi em gì anh thương anh lắm, chứ em cũng đã nói với báo chí rồi là qua cái live show vừa rồi là em sẽ không còn đóng vai giả gái nữa. Một lần nữa em xin được cảm ơn anh Tài và chị Linh. Dạ, mời anh chị dùng với em ly rượu này gọi là một chút tình. Đeo chiếc nhẫn, đeo chiếc nhẫn tỏ mà chản. Cảm ơn anh chị đã mời tôi ly đi, nhưng mà nghe mời cái bài mà uống nước nhớ mua cái tôi không dám uống. Bởi vì tôi cũng được có cách này, tôi uống ly rượu đi, nhưng mà thôi cầm ly rượu đi để chúc mừng cho anh chị được trăm năm hạnh phúc và chúc anh chị máu chồng có chậu để bể bông được thôi em.